Nếu bạn nợ ngân hàng 1 tỷ thì bạn sẽ sợ ngân hàng. Còn nếu bạn nợ ngân hàng 10 tỷ, ngân hàng nó mới sợ bạn. Nếu bạn bán thân một đêm có vài trăm ngàn thì người ta gọi bạn là gái gọi. Còn bán thân một đêm vài ngàn đô, người ta sẽ kêu bạn là kiều nữ. Còn nếu bạn bán được 1-2 miếng đất á, người ta sẽ kêu bạn là cò đất. Còn nếu bạn bán được cả 100 lô đất thì người ta gọi bạn là doanh nhân, là đại gia bất động sản. Còn nếu bạn kinh doanh bán hàng online thì bị người ta ghét khinh thường, đôi khi xem bạn như một kẻ lừa đảo. Còn nếu bạn lên 100 đơn một ngày, người ta sẽ ngưỡng mộ bạn, người ta sẽ gọi bạn là nhà phân phối. Bạn đi làm thuê làm mướn một ngày 200 ngàn, bạn thua vài trăm ngàn, người ta sẽ nói bạn là nghèo, bày đặt đi cờ bạc. Còn nếu bạn làm một ngày 20 triệu mà bạn thua vài triệu, người ta nói bạn là chơi cho vui. Lúc bạn chơi thành công, bạn nói gì người ta cũng khinh thường bạn, người ta nói bạn chém gió. Còn bày đặt lý lẽ